Lần đầu cô gái mở quán ăn, món đặc sắc hóa ra chỉ là một bát mì gói bình thường. Thế nhưng cô không những không làm quán sụp đổ, mà ngược lại còn kiếm được bộn tiền, vốn chỉ vài đồng mà thu về lợi nhuận gấp hàng trăm lần. Quán ăn nhỏ chính thức khai trương. Combo mì gói 18 tệ. Có thể tự chọn một mặn một chay. Combo mì gói 2. 12 tệ có thể tự chọn 2 mặn 2 chay. Combo mì gói 38 tệ. Có thể tự chọn 3 mặn 3 chay nè. Cảm giác hơi giống như chơi đồ hàng vậy. Nhưng cho dù không có khách, thì đống này cũng có thể để lại cho mình ăn. Linh Chi Hạ, cháu về rồi à? Trương Đại Thận, đã lâu không gặp ạ. Cháu định mở lại quán ăn nhỏ này. Đang chuẩn bị dọn dẹp vệ sinh đây ạ. Cái con bé này, không phải cô muốn nói cỡ đâu. Chỉ là vị trí này hẻo lánh quá. Cháu mở quán ăn em là khó lòng làm ăn lắm. Cô à, chẳng phải tốt nghiệp xong cháu mãi không tìm được việc làm sao? Cháu nghĩ bụng hay là về mở lại quán. Ít nhất thì tổ ấm nhỏ này là của mình, không cần mỗi tháng phải trả tiền thuê nhà. Như vậy là đủ rồi. Cái con bé này, Hesi. Thôi được rồi, cứ để cháu tự xoay sở đi. Sau khi Trương Đại Thận rời đi, Linh Chi Hạ bắt đầu dọn dẹp vệ sinh quán ăn. Khi dọn đến góc tường, phát hiện ở đây còn đặt một chiếc lư hương. Ồ, trước giờ mình chẳng mấy để ý. Ở đây lại có một thứ như này nhỉ? Linh Chi Hạ dùng đầu ngón tay lau chùi trên bề mặt lư hương. Giây tiếp theo, đầu ngón tay bỗng bị thứ gì đó cứa vào. Ngay sau đó, chiếc lư hương khi chạm vào máu lại như được tiếp thêm sức sống. Chiếc lư hương vốn bám đầy bụi bặm bỗng chốc biến thành màu đen tuyền. Lư hương mà biết hút máu người sao? Chẳng lẽ căn nhà cũ này lâu ngày không có người ở, nên có thứ gì đó không sạch sẽ chăng? Phi phui, là một đứa trẻ lớn lên trong thời đại văn minh, sao mình có thể tin vào mấy chuyện quỷ thần chứ? Dù nghĩ như vậy, Linh Chi Hạ vẫn lấy một nén hương bên cạnh rồi châm lên. Hoàng thiên tại thượng, hậu thổ chứng giám, con nguyện đổi 10 năm độc thân của con bạn thân để năm nay con tiền vào như nước. Nếu 10 năm không đủ, thì hãy để cậu ta độc thân cả đời. Linh Chi Hạ chuyên tâm cầu nguyện, chẳng hề chú ý đến việc lúc này đang có một nam tử mặc cổ trang, bên hông còn treo một thanh đại đao, đang đứng ở sau lưng mình. Này anh bạn, đi đứng kiểu gì mà không có tiếng động thế? Đêm hôm khuya khoắt anh muốn dọa tôi trước khiếp à? À, thật xin lỗi. Tôi muốn hỏi cô nương, ở đây có đồ gì ăn được không? À, anh nhìn cái bảng trên tường ấy. Anh muốn dùng combo số mấy? Nam tử nhìn những chữ viết trên tường. Tuy nhiên 5 phút đã trôi qua, anh ta vẫn chưa nói ra combo mình muốn. Trời đất, không lẽ anh ta đến để trêu mình à? Nhìn bộ đồ anh ta mặc trên người kìa. Chẳng lẽ là nghiện phim truyền hình quá rồi sao? Hay là có vấn đề về thần kinh? Này anh bạn, anh nhìn lâu như vậy rồi, vẫn chưa nghĩ ra ăn gì sao? Cái này nghĩa là gì? Combo 1 là anh chọn một loại mì gói, rồi ra tủ đông chọn một món mặn một món chay. Linh Chi Hạ nói xong thấy nam tử vẫn không nhúc nhích, đành phải đích thân dẫn anh ta đi chọn mì gói, rồi ra tủ đông chọn một món mặn một món chay. Chọn đồ xong, Linh Chi Hạ liền cầm mì gói bỏ vào bếp từ để nấu. Nam tử thì cứ sờ đi sờ lại cái tủ đông, thậm chí còn áp cả mặt mình vào đó. Lạ thật, lạ thật. Thứ này cư nhiên lại lạnh như băng thế này. Không phải chứ, anh ta có bệnh à? Kiếp trước chưa từng thấy tủ lạnh sao? Chẳng lẽ đúng là một kẻ tâm thần? Không lẽ ngày đầu khai trương đã gặp phải kẻ điên sao? Vậy đơn hàng đầu tiên này chẳng phải là làm không công à? Linh Chi Hạ thất vọng bưng món mì đã nấu xong qua. Chỉ thấy nam tử ngẩn người ra một lúc, sau đó gắp mì gói lên cắn một miếng. Á, thơm thật. Trời ơi, cái này ngon quá đi mất. Lớn chừng này rồi, tôi chưa bao giờ được ăn món mì nào ngon như thế này. Nam tử bắt đầu ăn ngấu nghiến, tốc độ càng lúc càng nhanh, đến cả nước dùng cũng chẳng trở lại. Chủ quán, combo này giá bao nhiêu văn tiền? Còn bao nhiêu văn tiền cái gì nữa? Chắc là muốn làm người cổ phong đến phát ngốc luôn rồi. Cái gì mà 8 chữ đó? Tức là 8 văn tiền. Nam tử lấy từ thắt lưng ra 8 đồng tiền đồng đặt lên bàn, sau đó liền rời khỏi quán ăn, chỉ để lại một mình Linh Chi Hạ đứng ngẩn ngơ trong gió. Cô cầm những đồng tiền trên bàn lên xem, sau đó ném vào ngăn kéo. Đúng là đồ thần kinh ăn quỵt. Ngày hôm sau khi Linh Chi Hạ thức dậy thì trời đã sáng. Sau khi vệ sinh cá nhân xong, vừa mới mở cửa tiệm, Trương Đại Thận liền đi vào. Chi Hạ à, tối qua Trương Đại Thận có làm một nồi thịt kho tàu lớn, thật sự muốn mang qua cho cháu một ít. Ai dè hơn 5 giờ cháu đã đóng cửa rồi. Tối qua rõ ràng cháu mở cửa đến tận 10 giờ mà. Sao có thể mới hơn 5 giờ đã đóng cửa được chứ? Trương Đại Thận, ý cô là hơn 5 giờ là cháu đã đóng cửa rồi sao? Đúng vậy, tối qua thấy cháu không có ở đó nên cô đi về. Đây là khoai lang cô trồng, cháu lấy mấy củ ăn thử đi. Khoai lang này trông ngon quá.
Năm nay chắc là bán được giá tốt cô nhỉ? Ôi, đừng nhắc đến nữa. Mấy năm nay toàn bị thương lái ép giá. Năm nay còn bị ép xuống còn 6 hào một cân. Mấy chuyện xui xẻo này không nhắc tới nữa. Cháu nếm thử xem khoai có ngon không? Nếu ngon thì cô lại mang sang cho cháu thêm ít nữa. Trương Đại Thận, cô trồng được ít lương thực cũng không dễ dàng gì. Cháu cũng không thể, Chi Hạ à. Cháu là đứa trẻ mà cô nhìn lớn lên từ nhỏ. Hồi 10 mấy tuổi thì cha mẹ cháu đã mất rồi. Cô biết ngày tháng của cháu cũng chẳng dễ dàng gì. Chút khoai lang này cũng chẳng đáng là bao. Cháu cứ cầm lấy mà ăn đi. Sau khi Trương Đại Thận đi khỏi, Linh Chi Hạ cảm thấy cả người không ổn chút nào. Nghĩ lại chuyện tối qua cô vẫn còn thấy hơi sợ hãi. Rõ ràng tối qua mình vẫn đang mở cửa mà. Sao Trương Đại Thận lại nói là đóng cửa chứ? Thôi bỏ đi, dù sao cũng nghĩ không ra. Cứ tìm việc làm trước đã. Xem ra cái tiệm này không làm ăn gì được rồi. Một lát sau, Linh Chi Hạ bị những thông tin tuyển dụng nhàm chán trên điện thoại làm cho buồn ngủ ríu cả mắt. Cô gục xuống quầy quán bar ngủ thiếp đi. Trong lúc mơ màng, cô đã mơ một giấc mơ. Trong mơ có một tiểu tinh linh có cánh đứng trong lòng bàn tay cô ấy rồi bắt đầu hét lên. Ngươi cũng giỏi thật đấy. Ngươi là heo à? Ta cần năng lượng, ta cần năng lượng. Ngươi mau đưa năng lượng cho ta. Ta đã dùng hết tất cả năng lượng rồi mới có thể báo mộng này cho người đó. Ngươi đang lẩm bẩm cái gì thế? Ta không còn năng lượng nữa. Không thể nói quá nhiều với ngươi được. Sau khi tỉnh dậy hãy đến chỗ Lư Hương xem thử đi. Nói xong, tiểu tinh linh liền biến mất. Linh Chi Hạ cũng theo đó mà giật mình tỉnh giấc, tất cả mồ hôi hột. Không sao, không sao. Đây chỉ là một cơn ác mộng thôi. Sau khi bình tĩnh lại, Linh Chi Hạ chuẩn bị ra ngoài tìm việc làm. Như có ma xui quỷ khiến, cô nhìn về phía Lư Hương. Không nhìn thì không biết, nhìn rồi mới giật cả mình. Bởi vì bên cạnh Lư Hương thực sự có một tờ giấy. Với tâm trạng hoài nghi, Linh Chi Hạ mở tờ giấy ra và bắt đầu đọc. Nhỏ máu vào Lư Hương để nhận chủ. Thắp hương để thông đến thời cổ đại. Hương tàn trở về thời hiện đại. Doanh thu quán ăn đạt 10 vạn tiền đồng. Có thể thăng lên cấp 2. Lưu ý khi trở về vẫn cần phải ở trong quán. Có ma, chắc chắn là có ma rồi. Đây là thứ duy nhất mình có thể thừa kế mà. Sao lại có ma được chứ? Lại còn là một con ma nhỏ hàm ăn nữa. Để lừa mình mà nó dám nói thắp hương có thể thông đến thời cổ đại. Muốn lừa Hương để ăn thì cứ nói đại đi. Sao lại nghĩ ra cái lý do buồn cười như vậy chứ? Thôi kệ, dù sao cũng sống ở đây. Thắp cho nó nén hương coi như nộp phí bảo kê vậy. Nói xong, Linh Chi Hạ liền thắp một nén hương cắm vào Lư Hương. Sau khi thắp hương xong, cô ấy nấu vài củ khoai lang cùng mì gói ma lơ tăng. Vừa mới bật bếp từ lên, người đàn ông mặc đồ thị vệ hôm nọ lại đến. Cô nương, cuối cùng cô cũng mở cửa rồi. Cô gái chỉ tùy tiện mở một quán ăn, không ngờ lại có thể kết nối cổ chí kim. Một bát mì gói ma la tăng bình thường đã trực tiếp đánh thức vị giác của người cổ đại. Tuyên bố từ nay ngày 3 bữa đều sẽ ăn mì gói. Cô nương, cuối cùng cô cũng mở cửa rồi. Chỗ cô còn mì gói bán không vậy? Vừa mới thắp hương xong là người tới ngay. Chẳng lẽ cỗ hương này thực sự có thể kết nối với thời cổ đại? Vậy chẳng phải mình sắp phát tài rồi sao? Anh ha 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 ha. Cô nương, cô bị làm sao vậy? À, anh muốn mua mì gói phải không? Có chứ, có chứ. Hôm nay anh muốn lấy combo số mấy? Hôm nay ta muốn lấy combo một phần ăn ở đây và một combo 3 mang về. Sau khi combo một được bưng lên, Triệu Thanh Phong đợi sợ mì mềm ra, liền không kìm được mà lùa một miếng vào miệng. Lần trước là mì bò kho, lần này là mì bò cay. Vẫn ngon như mọi khi. Huynh đài, anh có mang theo hộp đựng không? Cô cứ làm xong rồi bỏ vào trong này là được. Hôm qua ta nói với Vương gia mì gói này ngon thế nào. Vương gia còn coi lời ta nói như rác rưởi. Lần này ta phải xem bộ dạng Vương gia bị vào mặt thế nào. Nhanh chóng ăn xong bát mì, Triệu Thanh Phong trả 26 đồng tiền, rồi vội vàng quay về vương phủ. Vương gia, thuộc hạ thực sự không nói dối đâu. Thứ gọi là mì gói này thực sự rất ngon. Ngài ăn thử là biết ngay. Thanh Phong à Thanh Phong, bản vương lẽ nào lại là kẻ ham ăn sao? Với lại, cao lương mỹ vị gì mà ta chưa từng ăn qua chứ? Ngươi cũng quá coi thường bản vương rồi đó. Triệu Thanh Phong không bận tâm lời Lục Cẩm Thành nói, trực tiếp mở hộp thức ăn ra. Một mùi thơm ngào ngạt ngay lập tức xộc vào mũi. Lục Cẩm Thành suýt chút nữa là không ngồi yên được, lén lút nuốt nước miếng một cái, cố tỏ ra bình tĩnh liếc nhìn vào trong hộp thức ăn. Thứ xoăn xoăn này là vật gì vậy? Vương gia, đây gọi là mì gói ma lạt thang. Ngon lắm ạ. Thuộc hạ đã ăn một lần rồi. Hừ, trông cũng chẳng ra làm sao. Cái tên đặt nghe cũng dài thật đấy. Được rồi, ngươi lôi xuống đi.
Thứ này cứ để ở đó đi. Đợi khi nào bản vương đói, có lẽ sẽ ăn. Tuy nhiên, Triệu Thanh Phong vừa đóng cửa phòng lại, Lục Cẩm Thành liền cầm lấy đôi đũa, cho những sợi mì trong bát vào miệng. Không ngờ lại ngon đến thế. Cái tên Triệu Thanh Phong đáng ghét này, có món ăn ngon như vậy mà không thông báo cho ta ngay lập tức. Con có coi vị vương gia này ra gì không hả? Dáng vẻ của Lục Cẩm Thành đều đã bị Triệu Thanh Phong ở ngoài cửa nhìn thấy hết. Lúc hắn đang ăn một cách đắc ý, Triệu Thanh Phong nhanh chóng đẩy cửa phòng ra. Vương gia, không phải ngài nói mì gói không ngon sao? Hiện giờ khắp nơi đang xảy ra nạn đói. Bản vương thân là người hoàng tộc, lẽ nào lại lãng phí tùy tiện chứ? Phải. Vương gia dạy bảo rất đúng. Thanh Phong đã hiểu rồi. Bản vương thử tải ngươi một chút. Cái thứ gọi là mì gói ma la tăng này, ngươi kiếm ở đâu ra thế? Bẩm vương gia, gọi là mì gói ma la tăng cay tê, không phải ma la tăng canh cay. Thanh Phong, ngươi đi theo bên cạnh bản vương bao nhiêu năm qua, ngươi không học hỏi được chút gì sao? Từ này hay từ kia đều là bản vương cố ý thử ngươi thôi. Xem ra ngươi cũng khá thông minh. Bản vương lại thử ngươi thêm một câu. Quán ăn đó tên là gì? Bẩm vương gia, là có một quán ăn. Bản vương chẳng lẽ không biết ở đó có một quán ăn sao? Bản vương đang hỏi ngươi cái quán đó tên gì? Vương gia, nó thật sự tên là có một quán ăn. Hắn cứ nói một câu là Lục Cẩm Thành lại dùng quạt cọ hắn một cái. Bất đắc dĩ, Triệu Thanh Phong đành phải lấy một tờ giấy, viết tên quán ra. Ngươi nói sớm như vậy thì đâu có bị đánh nhiều lần thế rồi. Lôi xuống đi. Hi, ta phải xem thử mới được. Cái quán có một quán ăn này rốt cuộc có lai lịch gì? Cái món này ngon quá đi mất. Ta phải lén đi ăn cho thỏa thích mới được. Ở một diễn biến khác, Linh Chi Hạ đã đến một cửa hàng đồ cổ trên phố đồ cổ. Chủ tiệm là một người đàn ông ngoài 50 tuổi. Lúc này đang cầm những đồng tiền xu của Linh Chi Hạ, dùng kính lúp xem đi xem lại. Cô bé à, mấy đồng tiền này của cô xịn quá đấy. Mê mơ. Vậy để tôi cất thêm một thời gian nữa rồi mới mang ra bán vậy. Mặc dù ép giá thì cũng hơi quá đáng thật. Thế này đi, tôi trả cô 3.000 tệ một đồng. Cô thấy sao? Được, tôi bán. Ông chủ, tất cả chỗ này tôi đều bán hết. Sao cô lại có nhiều tiền đồng thế này? Ái cha, cao quá rồi. Mức giá vừa nãy tôi đưa ra hơi cao rồi. Số lượng nhiều thế này thì không còn quý giá như vậy nữa. Chủ tiệm tuy miệng nói như vậy, nhưng vẫn lấy điện thoại ra, chuyển khoản cho Linh Chi Hạ không thiếu một xu. Linh Chi Hạ nhìn thông báo nhận tiền trên điện thoại, cho đến khi ra khỏi cửa hàng đồ cổ vẫn còn vẻ mặt không thể tin nổi. 10 vạn tệ là thật. Mình thực sự đã kiếm được 10 vạn tệ rồi. Quán ăn bố mẹ để lại thực sự có thể thông đến. Thời cổ đại, một nén hương cháy được 2 tiếng. Vậy nếu mình kinh doanh ở thời cổ đại, thắp 3 nén hương chẳng phải có thể mở cửa suốt 6 tiếng. Sao? Để kiểm chứng suy đoán của mình, Linh Chi Hạ quay về quán ăn, đổi chữ tệ trên bảng đen sang chữ văn. Số Ả Rập cũng đổi thành chữ số Trung Quốc. Sau đó thắp một nén hương và bắt đầu tính giờ. Không lâu sau, bắt đầu có vài người lục tục kéo đến. Chủ quán, ở đây có món gì ngon không? Cái thứ gọi là mì gói kia là gì vậy? Nghe có vẻ khá mới lạ đó. À đúng. Trên quầy nói cái gì mà ma la tang? Là đi theo combo sao? Các vị cứ chọn một loại mì gói mình thích, rồi đến tủ đông chọn xiên que mình muốn ăn. Combo bao gồm cả đồ uống nữa. Sợ những người này nghe không hiểu, cô còn làm mẫu một lượt. Chọn mì xong thì đến tủ đông chọn xiên que. Vì đều là khách mới, Linh Chi Hạ lo họ sẽ giống như người đàn ông trước đó, không biết cách ăn mà gặm trực tiếp bát mì sống, nên đợi mì chín rồi mới bưng ra cho họ. 3 người đàn ông ngửi thấy mùi mì gói thơm nồng, không kìm được mà nuốt nước miếng. Ôi, thơm quá, thật sự quá sức là thơm. Tôi sống đến từng này tuổi rồi mà chưa bao giờ ngửi thấy mùi nào thơm như thế. Chỉ là, tại sao mì bò cay này lại không có miếng bò nào thế? Tôi chọn mì bò kho mà. Bên trong hương vị cũng không có thịt bò nốt. Mấy người thật là lắm chuyện. Đồ ăn ngon là được rồi, còn yêu cầu nhiều thế làm gì? Huống hồ chỉ có 8 văn tiền một bát. Anh còn muốn gì nữa? À đúng. Bên ngoài một bát mì bình thường cũng đã mất 5 văn tiền rồi. Mì gói ma lao thang ở đây có đủ loại nguyên liệu, mà chỉ có 8 văn tiền một phần. Rẻ lắm rồi. Mấy người đó không thắc mắc nữa, nhanh chóng vùi đầu vào chuyên tâm ăn uống. Chẳng mấy chốc đã ăn sạch bát mì, ngay cả nước mì gói cũng được húp sạch sành xanh.
Những người dân vốn dĩ đang đứng ngoài cửa quan sát thấy vậy, cũng đều vội vàng ùa vào muốn ăn thử cho biết. Chủ quán, cho tôi một combo 1. Chủ quán, tôi muốn một combo 3. Khách cứ thế hết đợt này đến đợt khác kéo tới. Linh Chi Hạ bận rộn đến mức quên cả thời gian, cho đến khi khách đã đi hết. Sau khi đến xong doanh thu ngày hôm nay, Linh Chi Hạ mới chú ý thấy hương trong lư hương đã tắt từ lâu. Hương cháy hết rồi. Chẳng lẽ mình phải ở lại thời cổ đại cả đời sao? Đại nhân tiểu tinh linh, ta không thể làm vậy được đâu. Tôi không muốn ở lại thời cổ đại cả đời đâu. Xin người đó, cho tôi thêm một cơ hội nữa đi. Tôi sẽ thắp hương cho ta ăn nhé. Nếu lỡ mất thời gian quay về, thắp lại hương là có thể khởi động lại cánh cổng thời gian. Với lại, ta không phải là tiểu tinh linh. Ta tên là Thất Thất. Ta là nhân viên của Cục Quản lý Không gian Thời gian. Cậu kiếm được càng nhiều tiền thì ta mới có năng lượng đấy. Nói cách khác, chỉ cần thắp xong nén hương này là tôi có thể quay về đúng không? Vậy thì tốt rồi, vậy thì tốt rồi. Cứu mạng với, cứu mạng với. Ngay lúc này, bên ngoài truyền đến tiếng kêu cứu. Linh Chi Hạ nhìn ra phía ngoài quán, chỉ thấy một bà lão tóc bạc trắng, lưng còng, đang đối mặt với một con lợn rừng cỡ trung, đang kêu gào thảm thiết. Linh Chi Hạ cầm chổi chạy ra ngoài, giúp xua đuổi con lợn rừng đi. Cô nương, cô thật tốt bụng quá. Nếu không nhờ có cô, lão ba em là đã bị con lợn rừng húc ngã rồi. Không có gì đâu ạ. Bà cụ ơi, chắc bà đói rồi nhỉ? Để cháu nấu cho bà một bát mì nhé. Bà đợi cháu ở đây một lát. Như mọi người đã biết, ở thời hiện đại, một gói mì ăn liền chỉ có giá 5 tệ. Thế nhưng ở thời cổ đại, không chỉ đổi được nấm tự nhiên trị giá 400 tệ, mà còn khiến bà lão thời cổ đại cảm động rơi nước mắt. Bà cụ ơi, cháu nấu cho bà một bát mì rồi đây. Bà nếm thử xem sao. Cô nương, bát này bao nhiêu tiền vậy? Trong này có cả trứng, lại còn có thịt nữa, chắc hẳn giá phải đến 10 mấy văn tiền nhỉ? Bà cụ ơi, cứ coi như cháu mời bà ăn nhé. Bà mau nếm thử xem có ngon không. Cô nương, lão bà, ta chẳng có tiền bạc gì. Chỗ rau dại và nấm này cô cứ nhận lấy đi. Hóa ra là rau dại và nấm. Nghe nói nấm tùng nhung tươi này có thể bán được 400 tệ. Nhìn chỗ nấm tùng nhung trong gùi, chắc cũng phải được 2 cân. Bà cụ ơi, những thứ này bà định đưa hết cho cháu sao? Mê mơ. Cô nương, ta cũng biết những thứ này chẳng đáng bao nhiêu tiền. Là ta quá ngốc rồi, lại muốn dùng chút đồ mọn này để đổi lấy một bát mì ngon lành như thế này của cô. Không phải vậy đâu ạ. Cháu rất thích những thứ này. Cháu thích nhất là ăn những thứ này đó. Bà đưa thì cháu xin nhận lấy, coi như là tiền trả cho bát mì này nhé. Bà lão thấy Linh Chi Hạ thật lòng thích những món đồ rừng này, lúc này mới yên tâm ăn một miếng mì. Cái gì thế này? Món này ngon quá đi mất. Hương vị đậm đà khiến bà lão ăn hết miếng này đến miếng khác, hoàn toàn không thể ngừng lại để thở luôn, cho đến khi hút sạch cả nước dùng, mới lưu luyến chào tạm biệt Linh Chi Hạ, tiễn bà lão ra về. Linh Chi Hạ đóng cửa tiệm lại, ngồi ở quầy thu ngân nghịch điện thoại. Sau khi nén nhang trong lư hương cháy hết, cô ấy đã trở về hiện đại thành công. May quá, may quá, cuối cùng cũng về rồi. Lần này không chỉ thu hoạch được tiền đồng, mà còn có nấm tùng nhung tốt thế này nữa. May kiếm con gà ta về hầm cùng, không thể lãng phí nguyên liệu tốt như vậy được. Sáng sớm ngày hôm sau, Linh Chi Hạ mua gà ta về. Sau khi hầm xong canh gà, đầu tiên cô chụp ảnh đăng lên vòng bạn bè, sau đó lại múc một bình canh gà mang sang cho cô Trương Đại Thận. Cô ơi, cháu có hầm ít canh gà, cô nếm thử nhé. Nói xong Linh Chi Hạ cũng chạy biến đi mất. Đến lúc cô Trương Đại Thận đi ra, cô ấy đã chạy xa cả mấy dặm rồi. Ông kia, đây không phải là nấm tùng nhung sao? Con bé Chi Hạ thật là hào phóng, dám cho cả thứ này vào. Gà này nhìn là biết cả ta rồi. Ăn, ông chỉ biết có ăn thôi. Chi Hạ, con bé này mang đồ tốt như vậy qua cho chúng ta. Mai ông nhớ mang vài túi khoai lang qua cho nó. Tôi biết rồi, mai tôi sẽ đào mấy túi mang qua cho con bé đó, đảm bảo không để nó phải chịu thiệt. Ngon quá đi mất, còn ngon hơn cả canh gà bà hầm nữa. Thế sao? Ông chắc chắn là ngon hơn cả tôi hầm chứ? Cái đó chỉ là ví dụ thôi. Ví dụ thôi mà, đừng để bụng, đừng để bụng. Bà cũng mau uống đi, canh gà này ngon lắm đấy. Ở bên kia, Linh Chi Hạ về đến nhà, luộc một ít khoai lang mà cô Trương gửi lúc trước, định bụng mang sang thời cổ đại để thăm dò. Ngay lúc cô vừa chuẩn bị thắp nhang đi tới thời cổ đại, điện thoại trong túi bỗng reo vang. Alo,
Chào cô, ai thế à? Chi Hạ à? Tôi thấy nấm Tùng Nhung cô đăng trên vòng bạn bè trông khá tốt. Đây là nấm tự nhiên phải không? Vâng ạ, là nấm Tùng Nhung hoàn toàn tự nhiên. Rau dại cũng đều là đồ rừng tự nhiên hết ạ. Bên cô còn hàng không? Nếu còn thì tôi muốn mua một ít về ăn thử cho biết. Cô giúp tôi mang đến Từ Vị Tiên được không? Linh Chi Hạ mừng rỡ, lúc này mới nhớ ra, Từ Vị Tiên này chính là khách sạn cao cấp mà cô từng làm thêm trước đây. Chuyên cung cấp những món đồ thuần tự nhiên, làm ăn với giới nhà giàu. Đây là có mối làm ăn rồi. Hóa ra là thần lão bản. Tôi còn có 2 cân nấm Tùng Nhung và 5 cân rau dại còn lại. Còn về giá cả, anh ăn thử rồi tính sau nhé. Tôi dùng dịch vụ giao hàng gửi qua cho anh xem có được không? Đương nhiên là được. Cúp điện thoại xong, Linh Chi Hạ sau khi đã gửi hết đồ đi, cô thắp hương đi đến thời cổ đại. Vừa mở cửa không bao lâu đã có người bước vào. Trên bảng gỗ này lại có thêm một món nữa rồi. Khoai lang là gì vậy? 2 văn tiền một củ. Khách quan, anh có muốn mua một củ nếm thử không? Vậy thì lấy cho ta một củ khoai lang. Khoai lang được dọn lên, người nam tử chịu đựng hơi nóng hổi, làm theo cách Linh Chi Hạ chỉ. Bóc lớp vỏ khoai lang ra rồi cắn một miếng, vị ngọt lịm tức khắc lan tỏa trong miệng, chảy cả ra khóe miệng luôn qua. Ngọt, đây đúng là vị ngọt. Chủ quán, lấy thêm cho ta 3 củ nữa để mang về nhé. Hóa ra là đồ ngọt. Chủ quán, cái thứ gọi là khoai lang đó cũng lấy cho ta 3 củ. Ở thời cổ đại, được ăn đồ ngọt vốn dĩ không hề dễ dàng. Nghe thấy khoai lang có vị ngọt, mọi người bắt đầu tranh nhau mua. Chẳng mấy chốc một nồi khoai lang đã bán sạch. Chủ quán, hết khoai lang rồi sao? Ta nghe họ nói là nó ngọt. Ta cũng muốn mua một củ nếm thử mà. Đúng vậy. Chúng tôi là người đến sau. Thật là đáng tiếc khi một củ cũng không mua được. Đúng, mấy người đó thật thiếu ý thức quá. Một lúc mà mua tới 4-5 củ, chẳng thèm nghĩ cho những người phía sau gì cả. Hôm nay của thực tôi chuẩn bị không nhiều. Ngày mai tôi sẽ chuẩn bị nhiều hơn một chút, đảm bảo ngày mai mọi người đều sẽ được ăn. Nghe thấy câu nói này của cô, thực khách chỉ đành buồn bực. Họ bèn gọi một ít mì gói. Linh Chi Hạ bận rộn nấu mì gói. Ngay lúc đó, Lục Cẩm Thành bước vào. Chủ quán, có món gì ngon cứ mang hết cho. Mang hết lên cho đại gia đây. Linh Chi Hạ đang cắm cùi nấu mì gói, nghe thấy có người tự xưng là ta đây, căn bản là lời chẳng buồn để ý, lập tức khiến Lục Cẩm Thành nảy sinh bất mãn. Hỏi người bị mù hay điếc hả? Đại gia đây đang gọi người đấy. Có món gì ngon sao không mang lên cho ta? Hừ, vị khách quan này, ngài không đọc được chữ trên bảng gỗ thì có thể hỏi tôi. Tôi mở cửa kinh doanh, chỉ tiếp đãi người có lễ độ, không hầu hạ hạng đại gia. Nếu ngài muốn ăn thì hãy ăn nói cho hẳn hoi. Ồ, đại gia đây chỉ là hỏi bừa một câu. Ngươi lại còn dám vặn vẹo chuyện mở cửa kinh doanh. Ngươi nói thế là không hợp lý đâu đấy. Tự mình đi chọn hương vị mì gói và xiên que đi. Nếu ngài không biết thì cứ hỏi những người già trẻ lớn bé bên cạnh ấy. Lục Cẩm Thành không còn cách nào khác, đành phải lấy ra một lượng bạc đặt lên bàn. Ai giúp đại gia đây chọn mì gói và xiên que? Tiền thừa đều là của người đó. Vừa dứt lời, đám đàn ông trong quán ăn liền sôi sục hẳn lên, đều tranh nhau muốn kiếm một lượng bạc của Lục Cẩm Thành. Thấy chưa? Đại gia đây vốn dĩ không cần tự tay làm mấy việc nặng nhọc này, lời còn chưa dứt, anh ta đã bị xô vào góc tường. Số tiền này, mặc kệ đi, ai tranh được thì là của người nấy. Ngươi có bằng chứng gì chứng minh nó là của ngươi? Đúng thế, ngươi có bằng chứng gì chứ? Ta cướp được thì là của ta. Lục Cẩm Thành bị ép vào góc tường, thảm hại không để đâu cho hết. Thỉnh thoảng còn bị đám đông đấm một cú, đá một phát. Vừa định lấy thêm bạc ra bảo mọi người đừng tranh giành nữa, nào ngờ một bà béo nặng hơn 200 cân. Một tay đẩy anh ta sang một bên, tránh ra hết đi. Tiền này là của ta. Dựa vào lợi thế về thể hình, bà béo chẳng mấy chốc đã cướp được bạc. Bà ta chọn cho Lục Cẩm Thành một phần mì bò kho, rau xanh và thịt mỗi thứ chọn một loại. Trong lòng vui như mở hội, hi hi. Một lượng bạc trừ đi 24 đồng tiền đã tiêu. 976 đồng tiền còn lại này là của mình rồi. Chẳng mấy chốc, mì gói đã được bưng đến trước mặt Lục Cẩm Thành. Anh ấy không đợi được nữa mà nếm thử một miếng, lập tức ăn lấy ăn để không dừng lại được. Một bát mì lớn chẳng mấy chốc đã bị anh ấy ăn sạch. Ngay cả nước dùng cũng không còn giọt nào. Ở chỗ của cô chỉ có mì gói thôi sao? Hôm nay có món mới là khoai lang, nhưng bán hết mất rồi ạ. Vậy ngày mai món gọi là khoai lang đó còn không? Bản vương cũng muốn đặt trước, có được không? Lục Cẩm Thành vừa dứt lời, liền lấy ra một thỏi vàng từ trong ống tay áo, đặt lên mặt bệ bếp.
Thế này có được không? Cô gái tình cờ phát hiện ra quán ăn của mình vậy mà có thể kết nối với thời cổ đại. Không chỉ một bát mì gói đã khiến quán ăn trở thành tiệm nổi tiếng trên mạng, còn có người cổ đại vì muốn đặt trước một củ khoai lang mà chẳng tiếc vung tiền nghìn vàng. Đủ không? Như vậy đã có thể đặt trước chưa? À, được chứ, tất nhiên là được rồi. Ngày mai anh tới, tôi sẽ để dành cho anh một củ nhé. Cái gì mà một củ? Một thỏi vàng này của ta mà chỉ mua được một củ khoai lang thôi sao? Không phải đâu, tất nhiên là không phải rồi. Hay là thế này đi, sau này anh sẽ là hội viên VIP quý tộc của tiệm chúng tôi. Trong 10 ngày này, mỗi ngày anh tới đây ăn, tôi đều sẽ chuẩn bị cho anh một phần. Dù có đông người đến đâu anh cũng không lo không có phần. Linh Chi Hạ nói xong, lấy từ trong túi ra một chiếc thẻ hội viên KTV, đưa đến trước mặt Lục Cẩm Thành. VIP là cái gì? Khách quan, VIP chính là biểu tượng cho thân phận của ngài đó. Người khác ăn đồ ăn thì cần trả tiền. Anh chỉ cần đưa chiếc thẻ này ra là có thể thanh toán rồi. Chẳng phải rất thể hiện được thân phận của anh sao? Thứ gọi là VIP này trông cũng khá đấy. Đó là đương nhiên rồi. Ngài chính là vị VIP đầu tiên của tiệm chúng tôi đó. Những ngày này anh tới đây, tôi đều sẽ để dành cho anh vị trí tốt nhất. Còn có thể mang thức ăn lên, khách quan không cần phải tự mình động tay. Đây đều là đãi ngộ chỉ người cao quý mới có. Ta thà không giống với bọn họ. Ha ha ha, rất hợp ý ta. Rất hợp ý ta. Lục Cẩm Thành hài lòng cất thẻ hội viên đi, rồi sải bước rời khỏi quán, trở về vương phủ. Lục Cẩm Thành thấy Triệu Thanh Phong đang đi về phía mình, hắn nhất thời không để ý, đã làm lộ tấm thẻ VIP trong tay áo ra. Hên, vương gia, đây là vật gì vậy? Lấp lánh quá, chế tác thật tinh xảo, còn có màu sắc và hoa văn này nữa. Thân không nhìn ra được là dùng tay nghề gì để làm ra nữa. Thanh Phong à, ngươi nói mì gói đó ngon cỡ nào? Bản vương đã đi ăn thử rồi, hương vị cũng được. Chủ quán còn đặc biệt tặng bản vương một tấm thẻ hội viên, có thể ăn liên tục trong 10 ngày đấy. Vương gia, thẻ hội viên là gì à? Thẻ hội viên nghĩa là bản vương đến đó ăn đồ không cần đưa tiền. Có tấm thẻ hội viên này là không cần trả tiền sao? Thanh Phong, xem ra đầu óc ngươi có tiến bộ rồi đấy. Đúng rồi, ngày mai bản vương còn muốn đến đó ăn khoai lang nữa. Vương gia, ngài cũng không thể dùng thân phận của mình để chèn ép dân lành chứ. Ăn đồ ăn sao có thể không trả tiền được? Ngươi nói xem cái đầu của ngươi mọc kiểu gì vậy? Bản vương ăn đồ mà lại quyệt nợ sao? Bản vương đã đưa cho chủ quán một thỏi vàng, cô ấy chủ động đưa cho ta một tấm thẻ hội viên, nói là có thể ăn trong 10 ngày. Bản vương không có ăn không của người khác đâu. Một thỏi vàng mà chỉ được ăn miễn phí 10 ngày. Thần có nghe lầm không vậy? Em là ăn 100 ngày cũng đủ rồi. Vương gia, một thỏi vàng là 10.000 đồng tiền đấy. Dựa theo mức tiêu dùng của quán đó, em là cả năm cũng không tiêu hết số tiền đó đâu. Thanh Phong, ngươi không hiểu rồi. Tấm thẻ hội viên này của ta không giống với những người như các ngươi đâu. Ta là người đầu tiên nhận được thẻ hội viên đấy. Trong 10 ngày tới, cô ấy phải hầu hạ ta cho tốt. Bản vương, thôi bỏ đi, những niềm vui này ngươi không hiểu được đâu. Vậy vương gia, tấm thẻ hội viên đó chỉ giới hạn cho một mình ngài sử dụng thôi sao? Ngày mai ngươi cứ đi theo bản vương rồi sẽ biết thôi. Nếu có thể dùng chung, ta sẽ thưởng cho ngươi cùng thưởng thức. Phía bên kia, Linh Chi Hạ sau khi Lục Cẩm Thành rời đi lại bận rộn thêm một hồi lâu, cho đến khi bán hết sạch mọi nguyên liệu trong quán. Thực khách mới lưu luyến không rời mà ra về, thấy quán ăn cuối cùng cũng vắng người. Bà lão hôm đó được Linh Chi Hạ giúp đỡ mới bước chân vào trong. Bà ơi, bà tới rồi ạ. Cô nương, hôm qua đã ăn món ngon của cô như vậy. Lão bà đây thực sự thấy không đành lòng. Đây là những thứ hôm nay tôi hái được. Nếu cô không chê thì hãy nhận lấy nhé. Linh Chi Hạ đón lấy chiếc giỏ từ tay bà lão, phát hiện bên trong là nấm tùng nhung và rau dại, chất lượng gần như y hệt ngày hôm qua. Trong lòng lập tức nảy ra một kế hoạch. Bà ơi, con muốn bàn với bà một chuyện làm ăn. Làm ăn, lão bà đây chỉ là một người đi hái rau dại thì biết làm ăn gì chứ. Bà đừng căng thẳng ạ. Con thấy nấm tùng nhung và rau dại bà hái đều rất tốt, nên muốn đặt hàng từ chỗ bà. Bà cứ mang đến chỗ con, bao nhiêu con cũng nhận hết. Bà thấy thế nào? Cô nương thật tốt bụng. Nhưng lão bà đây cũng không thể chiếm hời của cô được.
Mấy thứ này chẳng đáng bao nhiêu tiền đâu. Bà ơi, nấm tùng nhung còn mua 10 đồng một cân. Rau dại thì 3 đồng một cân. Mỗi ngày vào giờ này bà cứ mang hàng đến giao. Như vậy được không ạ? Nghe thấy một cân nấm bán được 10 đồng. Rau dại 3 đồng một cân. Mắt bà lão sáng rực lên, nhưng rồi nhanh chóng trầm xuống. Không được, không được. Tôi không thể chiếm hời của cô được. Mấy thứ này chẳng đáng bao nhiêu tiền cả. Linh Chi Hạ mỉm cười không nói, cầm lấy cân rồi đem những thứ đó ra cân. Nấm tùng nhung 5 cân, rau dại 10 cân, sau đó dựa theo mức giá mà đếm 80 đồng tiền đồng, đưa vào tay bà lão. Bà ơi, những thứ này con có mục đích sử dụng. Bà yên tâm đi, con sẽ không chịu thiệt đâu. Có hàng thì bà cứ mang đến chỗ cháu. Việc này chỉ có hai chúng ta biết thôi. Bà đừng nhắc với người khác là được. Cô nương, số tiền này thực sự quá nhiều rồi. Lão bà không ngờ nấm thường ngày chỉ 2 văn một cân. 1 văn tiền có thể mua được một bó lớn rau dại. Linh Chi Hạ lại bằng lòng trả nhiều tiền đến thế, lập tức định quỳ xuống trước Linh Chi Hạ. Bà lão à, bà đang làm gì vậy? Cháu đã nói là cháu có mối làm ăn này mà. Sau này cháu đều cần chất lượng như thế này mới có thể đưa ra giá thu mua cao như vậy. Được, được. Sau này lão bà đều sẽ đào loại này mang qua. Có phải mỗi tối đều đến vào giờ này không? Cứ đến vào lúc này đi ạ. Bà mang đồ đến nhà kho. Trong đó cháu sẽ trực tiếp đến nhận hàng. Tối nào lão bà cũng sẽ đến giao hàng vào giờ này. Tuyệt đối không làm lỡ thời gian đâu. Chỉ cần lão đào được nấm và rau dại, nhất định sẽ là người đầu tiên mang đến cho cô. Tuyệt đối không trộn lẫn một chút đồ hỏng nào. Còn nữa, cô cứ gọi lão là Vương bà là được rồi. Được, Vương bà, chúng ta hợp tác vui vẻ. Vương bà cứ thế cầm tiền đồng bước ra khỏi quán. Cho đến khi về tới nhà, cả người vẫn còn trong trạng thái ngơ ngác. Mẹ bán hết rau dại với nấm rồi à? Mẹ uống miếng nước đã. Con dâu ngoan, con véo mẹ một cái xem. Mẹ, sao con có thể véo mẹ được chứ? Con trai ngoan, vậy con véo mẹ một cái đi. Thấy con trai và con dâu không chịu, Vương bà đành phải tự mình ra tay. Cho đến khi cảm thấy đau, bà mới xác định được những chuyện vừa xảy ra đều là thật. Sau đó bà đặt những đồng tiền lên bàn. Đây đều là tiền mẹ kiếm được từ việc bán nấm đấy. Mẹ, mấy cái nấm đó của mẹ sao lại bán được nhiều tiền thế này? Mẹ nói thật cho chúng con biết đi. Mẹ, không phải là đã giết người rồi chứ? Mẹ à, nếu mẹ có giết người thì cũng không thể lấy ít tiền thế này được. Chừng này tiền mà đi giết một người thì mạo hiểm quá. Bà nội, con không muốn ăn đồ ngon nữa đâu. Bà đừng giết người mà. Giết người là phải đi tù đó. Vương bà thấy cả nhà đều hiểu lầm rồi. Bà vội vàng giải thích mọi chuyện thật rõ ràng. Mọi chuyện các con đều rõ rồi đấy. Con trai, ngày mai con lên núi hái rau dại và nấm với mẹ. Con dâu, con ở nhà nấu cơm đợi mẹ con ta về ăn nhé.